hình là mới về cho anh em con Flycam K6 Max, giá chỉ có hơn 1 triệu thôi nhưng mà đã có tay màn hình rồi anh em nhé. Chơi bay nó khoảng loanh quanh một quận một lò, có camera này và có cũng như là hình ảnh ở đây cũng khá là nét ổn định.